Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 5, sau khi đã thu xếp ổn thỏa, tất cả đệ tử của Đại Trúc Phong đã đồng loạt đi đến nơi diễn ra đại hội võ mạch. Nơi đây náo nhiệt vô cùng, sự kiện lớn diễn ra khiến tất cả mọi người đều vô cùng háo hức. Trương Tiểu Phàm thoáng ngạc nhiên vì sự hoành tráng ở nơi đây. Mắt hắn cứ giáo giác nhìn xung quanh, đúng chất người nhà quê mới lên thành phố. Xung quanh các sư huynh đệ thuộc các chi khác nhau lâu ngày không gặp không ngừng bàn luận sôi nổi. Tiểu Phàm đang nói chuyện cùng với Lâm Kinh Vũ, ánh mắt lướt nhìn xung quanh, dừng lại trên thân ảnh của Điền Linh Nhi đang cùng Tề Hạo và Văn Mẫn nói chuyện. Sắc mặt hắn trở nên trắng bệch, tim bất giác nhói lên. Nhận được tin, tất cả chúng đệ tử đến Ngọc Thanh Điện để rút thăm. Khi đã đến đông đủ, Thương Tùng chân nhân thay mặt Đạo Huyền chân nhân nói qua cho chúng đệ tử lịch sử hình thành võ hội, đồng thời chỉ đạo tất cả rút thăm. Các vị hãy xem đây. Nói đoạn, ông ta chỉ tay vào chỗ trống bên phải điện. Mọi người nhìn sang, thấy nơi đó đặt được một cái hòm gỗ tử đàn lớn, 4 bề vuông vức, phía trên có lỗ nhỏ vừa đủ đưa lọt một cánh tay. Trong hòm này có tất thảy 63 hạt sáp tròn, mỗi hạt bọc một mảnh giấy, trên đánh số từ 1 đến 63. Bọn đệ tử bỗng ồn ào cả lên, Thương Tùng đạo nhân chẳng để ý, lại tiếp. Sau khi rút thăm xong, căn cứ vào số thứ tự đó tiến hành tỉ thí. Số 1 đấu với số 64, số 2 đấu với số 63, số 3 đấu với số 62. Cứ như vậy, vào tới vòng 2 thì người thắng trong cặp 1 và 64 sẽ gặp người thắng trong cặp 2 và 63. Cứ như vậy, mãi cho tới trận quyết chiến cuối cùng. Bọn đệ tử lặng lẽ một lúc, chợt có người hỏi to. Xin hỏi Thương Tùng sư thúc, rõ ràng là có 64 người, tại sao lại chỉ có 63 hạt sáp? Vì Đại Trúc Phong, tất cả tham gia cũng chỉ có 8 người lẻ một người, nên quy định ai bốc phải số 1 sẽ được đặt cách vào vòng trong. Nghe đến đây, tất cả lại sôi nổi hết cả lên. Lúc này trên đại diện, chúng đệ tử đang nhao nhao xem viên sáp, các vị trưởng lão thủ tọa ngồi ghế trên cũng bất giác căng thẳng, ánh mắt chằm chằm nhìn đệ tử của mình, mong chúng rút được cái thăm tốt, nếu rơi vào thăm số 1, tất nhiên lại càng tốt nữa. May mắn thay, Trương Tiểu Phàm rút trúng thăm số 1, khiến Điểm Bất Dịch và Tô Như vô cùng hài lòng. Vốn dĩ lần này cho hắn đi mở mang tầm mắt, không ngờ mới đó đã lọt vào vòng trong. Ổn định chuyện rút thăm, Đạo Huyền chân nhân tuyên bố phần thưởng lần này chính là lục hợp kính, khiến bên dưới nhất thời nháo nhào cả lên. Đây là một trong các kỳ chân của bản môn, uy lực cực lớn, điều kỳ diệu là chỉ cần người khu dụng nó linh lực đủ mạnh, lục hợp kính có thể dội ngược lại tất cả mọi sự công kích, đưa chủ nhân nó đứng vào cái thế bất bại. Thế nhưng lúc này, Tiểu Phàm lại đảo mắt tìm xung quanh, hắn quên biến mất, không biết Tiểu Hôi đã chạy đi từ lúc nào. Lúc này từ phía xa chạy lại, dĩ nhiên nó lại gây chuyện với một người khác. Người này nhận ra lai lịch của Tiểu Hôi chính là Tam Nhãn Linh Hầu. Tăng Thư Thư nói, trong đó chẳng có gì đặc biệt, nhưng rất có linh tính, là linh vật hiếm thấy trên thế gian. Đệ nhìn trên trán, số khoảng 2 con mắt mà xem, chẳng phải là có một khăn dọc nho nhỏ đấy sao? Tam Nhãn Linh Hầu là thông linh kỳ thú, lúc nhỏ bề ngoài chẳng khác gì với kỳ bình thường, nhưng khi nó lớn lên, trên trán sẽ mở ra con mắt thứ 3. Linh tính cũng sẽ tăng lên rất nhiều, không chỉ thông hiểu những thuật tiên trong ngũ hành mà còn có thể nhìn được vật xa ngoài ngàn dặm. Người xưa có nói, Thiên Lý Nhãn chính là địa chỉ con mắt thứ 3 của Tam Nhãn Linh Hầu đấy. Nói chuyện một hồi, cả hai tạm biệt nhau rời đi. Lúc này, đại hội tỉ thí cũng bắt đầu. Điền Linh Nhi là người đầu tiên của Đại Trúc Phong lên sàn đấu. Đối thủ của Điền Linh Nhi là một đệ tử Trương Dương Phong, họ thân tên Thiên Đẩu. Lúc ấy vừa nhảy phất lên đôi đài, thân hình rất ngay ngắn, phía dưới lan tiếng xì xào khen ngợi. Lúc này, trên đài gióng lên một hồi chuông, trận đấu giữa Điền Linh Nhi và thân Thiên Đẩu chính thức bắt đầu. Điền Linh Nhi tỏ rõ tuổi trẻ sức mạnh, tiếng chuông vừa dứt, tay đã trỏ về phía trước, trong nháy mắt sáng tả nhoáng nhoáng, nhanh như chớp động, hổ phách chu lăng cuộn gió, thổi đến sắc cả mặt, xông thẳng vào thân Thiên Đẩu. Thân Thiên Đẩu chẳng ngờ Điền Linh Nhi nói đánh là đánh, trông thấy hổ phách chu lăng chớp mắt đã lao đến nơi, y lùi vội 2 bước, song thủ rung lên, tiên kiếm lóe sáng nghênh đón. Thanh tiên kiếm ánh xám của y tử giữa không trung vọt lên trời, rồi nhanh như chớp bổ thẳng xuống đỉnh đầu Điền Linh Nhi. Kiếm chưa chạm đất, chỉ thấy vạt áo Điền Linh Nhi phơ phất bay, 4 bề nổi gió lớn. Điền Linh Nhi nhanh nhẹn vung tay phải, cây gậy lớn vạch phúc một đường trong khoảng không, sáng thẳng xuống đầu thân Thiên Đẩu. Thân Thiên Đẩu cau mày, sắc mặt nghiêm trọng. Lúc này, tiên kiếm lại bay trở về tay, y nghiến chặt răng, tay phải nắm chắc tiên kiếm, tay trái co duỗi, mắt nhìn cây gậy to sắp giáng xuống đầu. Người dưới đài đều nín thở, thốt nhiên một tiếng vang lớn. Sàn đấu phía trước vốn là gỗ bằng phẳng, bỗng vỡ nát, chỉ thấy 5-6 tảng nham thạch đột nhiên phá đài bay ra, chắn trước mặt y. Điền Linh Nhi biến sắc mặt, chỉ thấy đất dưới chân rung chuyển không ngừng. Đột nhiên lại mấy tiếng động lớn, phản gỗ nơi cô đang đứng gãy vụn, giữa những tiếng rầm rầm, vô số đá to và sắc lạnh vụt ra. Đến đây thì cũng hết tập 6 Chu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.